PC đồng bộ đến từ một hãng thì anh em thấy rồi. Thế anh em đã chơi kiểu này bao giờ chưa? Đây anh em ơi, bộ cây này thú vị lắm nhá. Đầu tiên anh em thể nhìn thấy luôn này, chúng ta có RAM Corsair này, chúng ta có tảng Deepcool này, chúng ta có main thì lại là main của MSI và lại còn là card của Asus nữa. Không chỉ có vậy nhá, vỏ cây chúng ta là vỏ cây Monstech, nguồn của chúng ta thì lại là nguồn Super Flower. Nói chung là đây là một bộ PC cực kỳ thập cẩm, nhưng anh có thể thấy là vẻ đẹp của nó thì không thể chê vào đâu được đúng không? Còn về cấu hình ý, thì ở đây nó là 7080X 3D này, kết hợp với cả một em RTX 4080 Super. Đây có thể nói là một combo chơi game đỉnh của chóp một thời đấy. Thực ra không phải một thời đâu, mới năm ngoái thôi. Bây giờ chúng ta đã có 5000 rồi. Nhưng mà hiện tại bây giờ để nó có thể nói về hiệu năng bộ này ấy, thì nó vẫn cực kỳ kinh khủng luôn. Và anh em thấy sao về một cái kiểu gọi là build PC thập cẩm như này, nhưng mà chúng ta vẫn có hiệu năng cực kỳ tốt, kết hợp với cả vẻ đẹp như này.